Nếu một ngày bạn thấy một chiếc ấm nhỏ xíu, gọn trong lòng bàn tay, không men, không bóng, nhìn qua thậm chí còn có thể nói là hơi thô, mà có người nói rằng giá của nó ngang một căn chung cư ở Hà Nội hoặc là một cái ô tô, thì phản ứng đầu tiên có lẽ là có bị nhầm không đấy. Nhưng đây không phải là chuyện đùa. Những chiếc ấm từ xa, đặc biệt là loại cao cấp, hoàn toàn có thể đạt mức giá hàng chục nghìn đô và quy ra tiền Việt là hàng tỷ đồng. Và điều thú vị hơn nữa là những người mua nó thường không phải để khoe, mà là những người cực kỳ hiểu trà, hiểu nghệ thuật, sẵn sàng bỏ tiền để sở hữu một thứ mà người ngoài nhìn vào thì không thể hiểu nổi. Người xưa có câu nhất thủy, nhị trà, tam pha, tứ ấm, ngũ quần anh để nói về 5 yếu tố quan trọng làm nên giá trị văn hóa của thưởng trà. Cái ấm ở đây chỉ đứng thứ tư, mà tại sao nó đắt thế? Mọi thứ bắt đầu từ đất. Ấm từ sa được làm từ một loại đất đặc biệt gọi là tử sa, chủ yếu được tìm thấy ở vùng Nghi Hưng. Tử sa, cái tên nghe đã thấy sự cổ kính. Thực ra cái tên này xuất phát rất đơn giản. Tử có nghĩa là màu tím, sa ở đây có nghĩa là đất và cát mịn. Tử sa nghĩa đen là đất, cát màu tím. Nhưng cái hay của nó là màu của nó không chỉ có màu tím. Trong tự nhiên loại đất này có thể thay đổi nhiều sắc độ: tím sẫm, đỏ nâu, vàng đất. Tuy nhiên màu tím là đặc trưng phổ biến nhất nên người ta lấy luôn màu tím để đặt tên. Và vì màu tím trong văn hóa Trung Hoa thường gắn với sự cao quý, ví dụ như là Tử Cấm Thành, nên cái tên Tử Sa nghe đã mang sẵn một cảm giác sang chảnh rồi. Còn Nghi Hưng thì sao? Nghi Hưng là vùng đất nằm ở tỉnh Giang Tô phía đông của Trung Quốc, cách Thượng Hải khoảng hơn 100 cây số. Đây là một thành phố không quá nổi tiếng về kinh tế hay du lịch, nhưng lại được xem là thánh địa của ấm Tử Sa. Gần như toàn bộ nguồn Tử Sa đều lấy ở khu vực quanh núi Hoàng Long tại đây. Trên thế giới có rất nhiều nơi làm ấm trà, nhưng chỉ có Nghi Hưng là có thể sản xuất ra ấm Tử Sa xịn. Chính sự độc quyền về mặt địa lý này mà ấm Tử Sa trở nên đặc biệt. Nó giống như kiểu nước mắm Phú Quốc hay là rượu vang Bordeaux. Cùng là sản phẩm đó, nhưng chỉ khi làm ở đúng vùng đất, đúng nguyên liệu thì mới đạt chuẩn. Và cũng vì đất Tử Sa gần như chỉ có ở Nghi Hưng, nên mỗi chiếc ấm làm ra không chỉ là đồ dùng, mà còn mang theo luôn chứng minh thư địa lý, thứ khiến giá trị của nó tăng lên rất nhiều. Điều làm nên sự đặc biệt của đất Tử Sa không chỉ là hiếm, mà còn là cấu trúc của nó. Loại đất này được hình thành cách đây khoảng 300 đến 350 triệu năm, tức là thời kỳ địa chất cực kỳ cổ xưa. Nó không phải đất sét bình thường, mà là một dạng khoáng kết hợp nhiều thành phần như là thạch anh, mica, oxit sắt, tạo nên một cấu trúc vi mô cực kỳ đặc biệt. Nói nôm na thế này cho dễ hiểu, nếu đất thường giống như một miếng bọt biển thô, thì đất Tử Sa giống như một bộ lọc nano tự nhiên. Nó có vô số lỗ nhỏ li ti mà mắt thường không nhìn thấy được. Chính những lỗ này giúp ấm giữ nhiệt tốt, giữ hương tốt và quan trọng nhất đó là ghi nhớ hương trà. Nghe hơi vi diệu, nhưng thực tế là sau nhiều lần pha, tinh dầu từ trà sẽ thấm vào các lỗ nhỏ đó. Và đến một lúc nào đó, ngay cả khi bạn chỉ đổ nước nóng vào, ấm vẫn có thể tỏa ra mùi trà nhẹ. Dân chơi trà gọi đó là ấm có hồn. Cái gì hiếm thì đắt, và đất Tử Sa đang rơi vào đúng trạng thái này. Từ những năm 1990 trở đi, Trung Quốc bắt đầu siết chặt việc khai thác quặng Tử Sa. Nhiều mỏ bị đóng cửa, nhiều khu vực bị cấm khai thác hoàn toàn. Lý do thì rất đơn giản, nếu mà khai thác tiếp, có thể vài chục năm nữa sẽ hết sạch. Hệ quả là gì? Những khối đất Tử Sa khai thác trước đó bỗng trở thành hàng tồn rất quý. Nhiều nghệ nhân hiện nay vẫn dùng đất được tích trữ từ 20 đến 30 năm trước, và càng lâu năm, đất càng chín, càng ổn định và càng đắt. Có những loại đất Tử Sa cổ mà nếu tính theo cân, giá của nó người ta vẫn nói vui rằng cao hơn cả vàng bạc. Và khi nguyên liệu đầu vào đã đắt như vậy thì sản phẩm cuối cùng chắc chắn không thể rẻ. Nhưng nếu chỉ có đất quý thôi thì vẫn chưa đủ để tạo ra một chiếc ấm giá vài tỷ. Phần tiếp theo mới thực sự là thứ khiến người ta phải ngả mũ. Nếu bạn từng thấy gôm bát tràng được làm bằng bàn xoay, tạo hình khá nhanh, thì ấm Tử Sa lại đi theo một con đường hoàn toàn khác. Một chiếc ấm Tử Sa chuẩn không chỉ nặn phát xong ngay. Nó được tạo thành bằng cách ghép từng bộ phận riêng lẻ lại với nhau. Thân ấm là một dải đất được cán mỏng, uốn thành hình, vòi làm riêng, quai làm riêng, nắp làm riêng. Sau đó tất cả được lắp lại với nhau bằng tay và từng chút một. Tất nhiên, làm theo kiểu này thì cũng giống một số ấm khác, nhưng như thế vẫn là chưa đủ. Quá trình này cực kỳ khó, bởi vì chỉ cần lệch một chút thôi là toàn bộ chiếc ấm sẽ mất cân đối. Vòi phải thẳng hàng với quai, miệng ấm phải vừa khít với nắp. Khi rót nước vào, dòng nước phải mạnh, gọn, không bị tạt sang hai bên. Đặc biệt, nắp phải khít đến mức khi bịt lỗ thông khí lại, nước gần như không chảy ra. Tất cả những điều đó phải làm bằng tay và không có máy móc hỗ trợ. Để làm được điều này, một người mới học nghề phải mất ít nhất vài năm chỉ để làm quen với đất.
Riêng kỹ thuật cán đất mỏng phải mất vài năm để thành thạo. Làm một cái miệng ấm chuẩn có khi mất cả ngày, và đạt đến trình độ đại sư phải mất từ 20 cho đến 30 năm. Nói cách khác, mỗi chiếc ấm không chỉ là sản phẩm của vài ngày làm việc, mà là kết quả của một đời tích lũy kinh nghiệm. Và khi một nghệ nhân nổi tiếng đặt bút ký tên lên chiếc ấm của mình, giá trị của nó có thể tăng gấp hàng chục, thậm chí là hàng trăm lần. Bởi lúc đó, bạn không chỉ mua một cái ấm, mà đang mua thương hiệu cá nhân của một người đã dành cả đời cho nghề này. Ấm từ xa đắt bởi vì nó không phải để dùng, mà để nuôi. Đây là điểm khiến ấm từ xa khác hoàn toàn so với mọi loại ấm khác. Ấm bình thường, dùng xong thì rửa sạch, cất đi hôm sau lại dùng. Nhưng ấm từ xa thì không như vậy. Nó giống như một thứ đang sống cùng bạn. Sau hàng trăm lần pha trà, thành ấm sẽ dần dần thay đổi. Ban đầu nó có màu khá lì, nhưng theo thời gian sẽ bóng lên một cách tự nhiên. Không phải do men, mà là do tinh dầu trà đã thấm vào. Mùi hương cũng thay đổi, trở nên sâu hơn và đậm hơn. Dân chơi trà gọi quá trình này là dưỡng ấm. Và khi đã dưỡng thì phải chăm. Một chiếc ấm từ xa cao cấp thường chỉ dùng cho một loại trà duy nhất, ví dụ chỉ pha ô long hoặc chỉ pha phổ nhĩ. Không ai dùng chung vì như vậy sẽ bị loạn mùi. Họ cũng không rửa ấm bằng xà phòng, chỉ dùng nước nóng tráng qua. Nghe thì cũng rất lạ đời, nhưng mục đích là để giữ lại lớp tinh dầu đã tích tụ ở trong lòng ấm. Sau vài năm, chiếc ấm đó sẽ trở thành một thứ rất riêng. Cùng một loại trà, cùng một người pha, nhưng dùng ấm đã dưỡng lâu, hương vị có thể khác hoàn toàn so với ấm mới. Lúc này chiếc ấm không còn là công cụ nữa, nó trở thành một phần của trải nghiệm. Và khi một chiếc ấm đã hội tụ đủ các yếu tố, đất quý, tay nghề cao, kỹ thuật hoàn hảo và được dưỡng đúng cách, nó đã vượt ra khỏi phạm vi của một vận dụng. Nó trở thành nghệ thuật. Trên thân ấm có thể xuất hiện thư pháp, hình chạm khắc, dấu triện của nghệ nhân. Mỗi chi tiết đều mang tính cá nhân, không cái nào giống cái nào. Và điều này khiến mỗi chiếc ấm gần như là độc bản. Và giống như tranh vẽ hay đồ cổ, giá trị của nó không nằm ở vật chất mà nằm ở câu chuyện phía sau. Ai làm ra nó, làm vào lúc nào, dùng loại đất gì, đã qua tay những ai, tất cả đều ảnh hưởng đến giá. Có những chiếc ấm được bán với giá vài chục nghìn đô, quy ra cả tiền tỷ, không phải vì nó đẹp hơn mà vì nó có lịch sử, nó có danh tiếng, nó có giá trị sưu tầm. Lúc này nó giống như tranh của Picasso hay đồ cổ trong bảo tàng. Người mua không mua để dùng hàng ngày mà để sở hữu một phần của nghệ thuật. Và nếu không có văn hóa trà, tất cả những điều trên sẽ không tồn tại. Giả sử bán cái ấm này cho người chẳng hiểu gì về trà như mình chẳng hạn, thì chắc chắn cũng không bán được vì mình không thích hoặc không có tiền để mua. Hoặc bán cho Tây thì chưa chắc đã đắt, mà cái đắt ở đây phải là văn hóa. Ở Trung Quốc, uống trà không đơn giản là giải khát, nó là một phần của đời sống tinh thần. Người ta có thể ngồi hàng giờ chỉ để pha trà, nói chuyện, suy nghĩ hoặc đơn giản là tận hưởng. Trong không gian đó, chiếc ấm từ xa đóng vai trò trung tâm. Nó không chỉ là công cụ mà là linh hồn của buổi trà. Người hiểu trà có thể nhìn ấm để đoán tuổi, sờ vào để biết đất, nghe tiếng rót nước để đánh giá kỹ thuật. Tất cả tạo nên một thế giới rất riêng mà người ngoài nhìn vào thì lại thấy hơi khó hiểu. Nhưng chính sự khó hiểu đó tạo ra giá trị, vì không phải ai cũng hiểu nên người ta lại càng trân trọng. Cuối cùng, tại sao một chiếc ấm nhỏ lại có thể đắt bằng cả một căn nhà? Câu trả lời nằm ở chỗ, nó không chỉ là cái ấm. Nó là đất có tuổi đời hàng trăm triệu năm, là tay nghề tích lũy hàng chục năm của nghệ nhân, là quá trình sử dụng và nuôi ấm kéo dài nhiều năm, và là cả một nền văn hóa trà ở phía sau lưng. Khi tất cả những yếu tố đó cộng lại, giá trị của chiếc ấm không nằm ở vật chất nữa, nó nằm ở trải nghiệm, nghệ thuật và sự hiếm có. Cũng giống như đồng hồ cơ hay xe cổ, người ta không mua nó chỉ để dùng. Người ta mua vì họ hiểu nó và vì họ muốn sở hữu một thứ mà không phải ai cũng có thể hiểu được. Đó là lý do tại sao có những chiếc ấm nhỏ xíu nhưng giá trị lại lớn đến như vậy. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Giờ xin được nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video kế tiếp.